Rồi, rồi. Nắng có ai theo về vợ. Dừng lại cho video khác rồi. Có, nhưng mà giấy. À, đây là giấy, nhưng mà giấy. Bài này bác ấy mới sáng tác, bác ấy chưa thuộc. Bác ấy đi. Dài, dài. Ai chăn giấy cơ? Đấy, mà, không đến cái bài nữa thôi. Thì mình neo đậu suốt ngày nát, giàu đến chứng minh nhân dân còn giàu. Tôi sẽ đến với quý vị khán giả bài thơ Định Nghĩa Vợ. Định Nghĩa Vợ. Rồi. Hôm nay mùng 8 tháng 3, không biết định nghĩa vợ là gì đây? Vợ là quả ớt chín cây, đỏ tươi ngoài vỏ, rất cay trong lòng. Vợ là một đóa hoa hồng, vợ là sư tử Hà Đông trong nhà. Vợ là lắng ngắt mưa xa, vợ là giông tố phong ba bão bùng. Có người nhờ vợ lên ông, có người vì vợ mất không cơ đồ. Vợ là nguồn của bài thơ, vợ là nguồn của giấc mơ vơi đầy. Vợ là một chút men say, là câu quan họ làm ngây ngất lòng. Vợ là một áng mây hồng, vợ là hoa hậu bẻ chồng mê say. Vợ là khối óc bàn tay, vợ là bác sĩ tháng ngày chăm lo. Vợ là lụ, vợ là hoa, vợ là trời biếc, vợ là mùa xuân. Vợ là tín dụng nhân dân, vợ là kế toán giải ngân trong nhà. Vợ là con tép quả cà, vợ là tâm quế, vợ là linh chi. Vợ là vàng bạc lưu ly, vợ là gấm vóc dệt y cho đời. Nếu mà ta chốt đánh rơi, thì tìm suốt cả cuộc đời không ra. Vợ là biển rộng bao la, vợ là hương lúa đậm đà tình quê. Vợ là gió mát chưa hè, vợ là hơi ấm hồi về đêm đông. Vợ là chỗ dựa của chồng, nhiều anh dám bảo vợ không là gì. Khoan khoan hãy nghĩ lại đi, vợ quan trọng lắm không gì bằng đâu. Việc nhà vợ có không đầu, nấu cơm đun nước rửa rau pha trà. Vợ là máy giặt trong nhà, vợ là cáp xếp, vợ là tivi, nhiều đôi vợ hát chồng nghe. Lời du xưa lại vọng về trong ta. Vợ mình thơm thịt thắm da, vợ là bà chủ, vợ là nhân viên. Vợ là cái kép giữ tiền, vợ làm là nội lực làm nên cơ đồ. Vợ là thủ quỹ thủ kho, là nguồn hạnh phúc ấm lo trong nhà. Vợ là vũ trụ bao la, nhiều điều bí ẩn mà ta chưa tưởng. Khi nào giận lúc nào thương, sớm mưa chiều nắng không tưởng được đâu. Vợ là một khúc sông sâu, vợ như là cả một bầu trời xanh. Vợ là khúc hát tâm tình, vợ là cây trúc bên đình làm duyên. Vợ là cô tứ thảo hiền, vợ là cô cám bán tiền bán chơi. Vợ là con Phật con trời, rẽ mây rơi xuống làm người trần gian. Cả đời lặng lỗi lo toan, làm người vợ đảm dâu ngoan trong nhà. Tuy rằng vợ có trông già, nhưng không có vợ đời là cô đơn. Tốt gỗ hơn tốt nước sơn. Vợ mình không đẹp vẫn hơn vợ người. Xin hết. Vỗ tay đi. Không, không vỗ tay đi. Ở đây không ạ? Không. Rồi, chúc bác phát nhỉ. Nhưng mà ai tặng hoa bác đi. Nhanh. Nhưng mà uống rượu thế nào còn chuẩn không? Hơi vớ vài dòng. Hay bác. Cái mắt nó hơi mà. Bác. Rồi, chốt nhá. Rồi, ai tặng hoa cho bác tặng đi là xong video khác nè.